các bạn đã đến kênh Tông Lê TV Ngoại rồi. Đường quá toàn là dốc đá không mà, đường quá xấu luôn. Trời mưa nữa không rồi. Đường trơn luôn, quá khủng luôn. Quá khủng luôn rồi, trơn quá mức luôn. Nếu mà đi không chậm thì xe sẽ bị lật luôn mọi người. Quá khủng luôn. Mọi người xem cảm thấy hay cho tôi một like, một chia sẻ cho mọi người. Mưa mọi người. Bánh cứ xoay như vậy. Chiếc xe lên rồi, có trời mới lên được, đừng quá trơn luôn. Cảm thấy hay cho tôi một like, một chia sẻ các bạn.
rúp ông ơi. Giạt nó gì là. Tôi giạt nên nó giặt một vài đó.